Chào mừng quý vị và các bạn đang theo dõi kênh Hân Hân 360 Chuyện cuộc sống. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang sống trong một thế giới đầy bon chen tính toán. Thậm chí chúng ta cũng không nhận thấy được sự ảnh hưởng của chúng ta đến cuộc sống của người khác có tầm quan trọng tuyệt vời như thế nào. Sau đây tôi sẽ chia sẻ về ảnh hưởng kỳ diệu của các bạn đến với cuộc sống của người khác có tầm quan trọng rất tuyệt vời. Tôi tình cờ gặp lại người bạn cũ đã cách xa nhiều năm. Nghe đâu thời gian trước đây anh ấy hoàn toàn bị phá sản trắng tay và vô cùng thất vọng đau khổ. Sau đó tôi cũng không có tin tức về người bạn này nữa. Cách xa một thời gian sau, lúc tình cờ gặp lại anh thì bạn này rất giàu có và trông rất hạnh phúc. Lúc đó tai bắt mặt mừng và anh kể cho tôi nghe về điều kỳ diệu đã mang đến cho anh cuộc sống tốt đẹp hơn. Chúng tôi nhấm nháp tách trà sen dưới ánh trăng huyền ảo, trông anh rất hạnh phúc. Anh chăm chú nhìn tôi nói: "Bạn biết không, trước đây trong lúc cuộc sống của tôi đang vô cùng đau khổ, mang theo nỗi thất vọng buồn chán tột cùng, thì có một khoảnh khắc kỳ diệu đã làm thay đổi cuộc sống của tôi. Có lẽ đó là món quà quý giá mà Đấng tối cao đã mang đến cho tôi." Nói đến đây, anh ngừng lại giây lát, gương mặt thoáng ưu tư, rồi nói tiếp: "Vào một ngày đen tối thê thảm nhất của anh ấy, và cũng là ngày anh bắt đầu cuộc sống mới với tinh thần lạc quan yêu đời, và cũng là ngày anh tiếp tục thực hiện ước mơ của anh." Rồi anh ngẩng nhìn lên trời cao với một chút suy tư, nói với tôi rằng ngày đó anh đang đi trên đường với tâm trạng vô hồn thất vọng, với hai bàn tay trắng, thì bỗng một nhà sư xuất hiện bên cạnh với gương mặt thật phúc hậu. Nhà sư nói với anh rằng: "Trông còn thê thảm quá, đừng quá đau buồn con trai à. Tình yêu thương và lòng quan tâm có thể làm thay đổi những linh hồn tuyệt vọng đang bị lạc lối. Nó giúp con người vươn đến cuộc sống tốt hơn và biết tôn trọng bản thân mình một cách đúng đắn. Cố gắng lên con nhé." Rồi nhà sư rời đi lúc nào anh cũng không hề hay biết. Nhưng liền sau đó anh chợt nhận thức được rằng anh phải làm gì, và anh nhanh chân rảo bước nhanh về gặp người mẹ già yếu thân yêu. Anh chợt nhận ra rằng trước đây vì mãi mê lo kiếm tiền với những toan tính hơn thua mà anh ít khi quan tâm chăm sóc người mẹ già yếu. Anh cảm thấy hối hận vô cùng và bắt đầu quan tâm đến mẹ mình nhiều hơn. Kể từ lúc đó, mỗi ngày anh luôn chăm sóc mẹ chu đáo và thường xuyên nói với mẹ anh những câu nói chân thành yêu thương. Lúc đó anh thấy mẹ anh rất vui, và anh nhận ra rằng sức khỏe của mẹ cũng phục hồi rất nhanh, và trong lòng anh thì rất hạnh phúc. Bấy giờ tâm trạng anh vô cùng phấn khởi, tràn đầy sinh lực, và anh bắt đầu hăng say thực hiện ước mơ của anh từ hai bàn tay trắng. Sau này, vượt qua bao khó khăn, anh trở thành một doanh nhân giàu có ở Hoa Kỳ. Chính lúc này, anh nhớ lại những điều nhà sư đã nói với anh trong lúc anh vô cùng đau khổ tuyệt vọng. Anh thầm cảm ơn nhà sư đã
đã quan tâm và trao tình yêu thương đến anh với những lời nói tuyệt vời. Sau đó, anh đã đến những hoàn cảnh nghiệt ngã để an ủi, động viên và tặng những hiện vật bằng sự quan tâm rất chân thành. Thật sự, lòng quan tâm của anh đã giúp họ có cuộc sống tốt đẹp hơn rất nhiều. Đó là sự quan tâm lặng lẽ, thấu hiểu những niềm vui, nỗi buồn của những người có hoàn cảnh nghiệt ngã khác nhau. Đó là sự quan tâm lặng lẽ, thấu hiểu những niềm vui, nỗi buồn của cha mẹ, của bạn bè, của người thân yêu. Và lúc đó anh thấy lòng mình rất hạnh phúc. Anh nói rằng anh sẽ không bao giờ thấy hạnh phúc khi sống đơn độc một mình. Ngay cả cây cối cũng vậy, chiếc lá cần cành cây cần thân cây cần rễ cây cần môi trường sống, và muôn loài khác cũng cần sự quan tâm với nhau để tồn tại. Một câu chuyện khác về sức mạnh kỳ diệu của tình yêu thương. Một cậu bé sinh ra đã bị tật bẩm sinh. Cậu không thể đi lại và phải sống phụ thuộc vào người khác. Nhưng cha mẹ và bạn bè đã không bỏ rơi cậu ấy, luôn luôn ở bên cạnh quan tâm chăm sóc, động viên và trao cho cậu tình yêu thương vô bờ bến. Mẹ cậu luôn khích lệ, động viên để cậu luôn có nghị lực vươn lên trong cuộc sống. Nhờ tình yêu thương của bà, cậu đã vượt qua mọi khó khăn. Sau này, cậu trở thành một người thành công nổi tiếng trong xã hội. Cậu đã tốt nghiệp đại học và trở thành một diễn giả nổi tiếng khắp thế giới. Thưa quý vị và các bạn, một triết gia đã từng nói, lòng quan tâm và trao tặng tình yêu thương là món quà vô cùng quý giá. Lòng quan tâm giúp xoa dịu nỗi đau của con người đang rơi vào hoàn cảnh nghiệt ngã, giúp cho người thất bại vươn đến thành công rực rỡ trong cuộc sống. Lòng quan tâm có một sức mạnh to lớn, mang lại những điều kỳ diệu cho người khác và đồng thời mang lại hạnh phúc cho chính bản thân chúng ta. Khi chúng ta có sự quan tâm của người khác, chúng ta cảm thấy được yêu thương, được trân trọng và có thêm nguồn động lực để vươn lên cuộc sống tốt hơn. Hãy dành thời gian để quan tâm đến những người xung quanh. Bạn sẽ thấy cuộc sống của mình và của người khác trở nên tốt đẹp hơn rất nhiều. Vậy chúng ta hãy trao tình yêu thương đến người khác bằng lòng quan tâm chân thành từ những điều nhỏ bé nhất. Video đến đây là hết. Chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi suốt. Chúc bạn có những giây phút thư giãn, bình an, hạnh phúc. Bạn nhớ đăng ký, like, ủng hộ nhé. Xin chào, hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.